Ngày 4 tháng 12 năm 1872, giữa biển khơi Đại Tây Dương, một con tàu buồm được phát hiện đang trôi dạt không người. Con tàu ấy mang tên Mary Celeste. Khi thủy thủ đoàn của tàu De Gracia tiến lại gần, họ bàng hoàng nhận ra con tàu còn nguyên vẹn, hàng hóa đầy đủ, không có dấu vết cướp bóc. Bữa ăn trên bàn vẫn chưa kịp dọn, nhưng toàn bộ những con người trên đó đã biến mất. Thuyền trưởng Benjamin Briggs, vợ ông, cô con gái 2 tuổi và 7 thủy thủ, tất cả đều tan biến không để lại một dấu vết nào. Một bí ẩn hàng hải bắt đầu từ đây, khiến cả thế giới sững sờ và cho đến nay vẫn chưa có lời giải. Mary Celeste vốn không mang cái tên này. Nó được hạ thủy năm 1861 tại Nova Scotia, Canada, với tên ban đầu là Amazon. Ngay từ những chuyến đi đầu tiên, con tàu đã bị coi là mang vận đen. Vị thuyền trưởng đầu tiên qua đời trong hành trình đầu tiên. Trong những năm tiếp theo, Amazon liên tục gặp tai nạn, từ cháy nổ, va chạm đến mắc cạn. Con tàu đổi nhiều đời chủ, và đến năm 1869 thì được đổi tên thành Mary Celeste. Người ta hy vọng cái tên mới sẽ mang lại may mắn, nhưng không ai ngờ nó lại gắn liền với vụ mất tích bí ẩn nhất mọi thời đại. Ngày 7 tháng 11 năm 1872, thuyền trưởng Benjamin Briggs, một người được đánh giá nghiêm khắc nhưng nhân hậu, quyết định cùng gia đình và thủy thủ đoàn rời cảng New York. Con tàu chở 1,70 thùng rượu công nghiệp, điểm đến là Genoa, Ý. Ông đưa theo vợ, con gái nhỏ 2 tuổi và 7 thủy thủ lành nghề. Hành trình bắt đầu suôn sẻ, thời tiết thuận lợi, nhật ký ghi chép bình thường. Không một ai ngờ rằng vài tuần sau, con tàu này sẽ trở thành tâm điểm của nỗi kinh hoàng. Ngày 4 tháng 12 năm 1872, tàu De Gratia phát hiện Mary Celeste gần quần đảo Azores. Từ xa, họ thấy nó trôi dạt bất thường, cánh buồm rách tả tơi, nhưng con tàu vẫn nổi vững vàng. Họ phát tín hiệu, không có hồi đáp. Một nhóm người lên kiểm tra, và trước mắt họ là cảnh tượng khiến ai cũng lạnh sống lưng. Không có một bóng người nào, hầm hàng đầy đủ, rượu không mất, đồ đạc cá nhân của thuyền trưởng và thủy thủ đoàn vẫn còn. Nhật ký tàu được ghi chép đến ngày 25 tháng 11, chỉ cách thời điểm phát hiện một tuần. Trong bếp, thức ăn vẫn còn dang dở. Trên bàn, bữa trưa như vừa bỏ lại giữa chừng. Tất cả đều bình thường, ngoại trừ một điều: chiếc xuồng cứu sinh đã biến mất. Câu hỏi đặt ra: chuyện gì đã xảy ra trên con tàu ấy? Vì sao mọi người lại biến mất một cách kỳ lạ như vậy? Nhiều giả thuyết được đưa ra. Có người cho rằng đó là một vụ cướp biển. Nhưng nếu là cướp, tại sao hàng hóa vẫn còn nguyên? Tại sao không có vết máu, không có dấu hiệu bạo lực? Giả thuyết này nhanh chóng bị nghi ngờ. Có người lại cho rằng thủy thủ đoàn nổi loạn giết thuyền trưởng và bỏ trốn. Nhưng Benjamin Briggs là người có uy tín, được kính trọng, và không ai tìm thấy chứng cứ cho một cuộc nổi loạn. Một giả thuyết khác phổ biến hơn: rượu công nghiệp trong hầm hàng đã rò rỉ. Hơi rượu tích tụ có thể gây ra một vụ nổ nhỏ, không để lại dấu vết, nhưng đủ để khiến thuyền trưởng hoảng loạn. Trong nỗi sợ hãi, ông ra lệnh mọi người rời tàu xuống xuồng cứu sinh. Họ tin rằng sẽ quay lại khi an toàn, nhưng định mệnh đã không cho họ cơ hội. Chiếc xuồng biến mất mãi mãi giữa đại dương. Một số người lại nhắc đến sóng thần hoặc lốc biển. Có thể một con sóng lớn bất ngờ đã khiến thuyền trưởng sợ tàu bị lật, buộc ông ra lệnh rời đi. Nhưng tại sao con tàu vẫn nguyên vẹn, không có dấu hiệu hư hỏng nặng? Vào thời điểm ấy, những lời đồn siêu nhiên bắt đầu lan truyền. Người ta thì thầm về lời nguyền, về quái vật biển, về tam giác quỷ Bermuda. Với trí tưởng tượng của thế kỷ 19, mọi khả năng siêu nhiên đều được coi là có thể. Thế kỷ 20 mang đến thêm những giả thuyết khoa học. Một số nhà nghiên cứu cho rằng khí methane từ đáy biển thoát lên có thể gây nên bong bóng khí khổng lồ, làm nước biển sủi bọt, khiến con tàu rung lắc dữ dội. Thủy thủ đoàn tưởng rằng tàu sắp chìm hoặc sắp nổ nên bỏ đi, nhưng một lần nữa không có chứng cứ cụ thể nào được tìm thấy. Năm 2002, Discovery Channel thực hiện thí nghiệm. Họ cho bốc hơi rượu công nghiệp trong một khoang kín. Kết quả, hơi rượu bốc cháy tạo ra một vụ nổ không có lửa, không để lại dấu vết. Đây có thể là nguyên nhân thật sự khiến thuyền trưởng Briggs ra lệnh bỏ tàu, nhưng tất cả vẫn chỉ là giả thuyết. Mary Celeste sau đó được đưa về bờ và tiếp tục được sử dụng thêm nhiều năm, nhưng cái tên của nó luôn gắn với tai nạn, với những câu chuyện xui rủi, khiến nhiều thủy thủ tin rằng nó bị nguyền rủa. Cuối cùng, con tàu cũng bị bỏ lại, nhưng huyền thoại về nó thì sống mãi. Cho đến hôm nay, sau hơn 150 năm, vụ mất tích trên Mary Celeste vẫn là một trong những bí ẩn lớn nhất của lịch sử hàng hải. Một con tàu còn nguyên, nhưng toàn bộ những linh hồn trên đó đã biến mất vĩnh viễn. Họ đã đi đâu? Điều gì thực sự xảy ra trên biển khơi vào năm 1872? Đó vẫn là câu hỏi khiến các nhà sử học, các nhà khoa học và cả những người yêu thích bí ẩn phải đau đầu. Và có lẽ đó sẽ mãi là một trong những bí ẩn chưa thể giải mã của nhân loại.